chị đó chia sẻ là chị ăn chay một thời gian rất là dài, mười mấy 20 năm nhưng mà vẫn bị ung thư như thường nè. Chúng ta nên uống sữa bò hay là ăn sữa đậu, ăn thịt nhiều hơn hay là ăn thực vật nhiều hơn, ăn dầu thực vật hay là ăn mỡ động vật. Đều là những cái cuốn sách mà sẽ cung cấp cho chúng ta nền tảng kiến thức hữu ích để giúp bạn ăn uống lành mạnh, ăn uống để khỏe nè. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu cái việc là ăn gì để khỏe. Vừa rồi thì mình có được đề xuất 2 cuốn sách. Cuốn sách của bạn Pha Lê, Ăn gì cho không độc hại. Và cuốn sách thứ hai mà mình cũng đã đọc trong thời gian qua đó là 100 triệu năm thực phẩm của bạn Stephen Lee. Cuốn sách này thì là phiên bản tiếng Anh, ở Việt Nam nó chỉ là phiên bản dịch lại thôi. Ăn gì để khỏe là một cái chủ đề mình nghĩ là nó tương đối gây tranh cãi. Trên TikTok hay trên YouTube thì mình xem đôi khi những cái video ngắn nó không có một cái kiến thức tổng quan, mình nhìn được cái khái quát là mình nên ăn cái gì, mà nó chỉ là ở một cái góc nhìn, ở một cái phần nào đó thôi. Cho nên nhiều khi mình bị lạc vào cái mê cung dinh dưỡng. Có rất là nhiều cái thuyết ăn uống khác nhau trên internet, chẳng hạn như là ăn uống theo kiểu keto nè, eat clean nè, rồi plant based. Thì ngoài ra thì cũng có ăn thô rồi ăn chay nữa. Vậy thì cuối cùng mình nên ăn cái gì để sức khỏe mình nó tốt hơn? Thì tất cả mọi thứ mình sẽ tổng hợp lại, sau đó mình chia sẻ trong video ngày hôm nay. Trước tiên thì mình cũng muốn chia sẻ đó là mình cũng sẽ không có tiết lộ quá nhiều nội dung trong sách này, bởi vì mình nghĩ là mọi người nên đọc sách. Đôi khi một cuốn sách này thì có khi có nhiều người dành cả đời người để viết được những cuốn sách như vậy, và chúng ta chỉ mất một vài tuần hoặc là thậm chí chỉ một vài ngày thôi là chúng ta đã đọc hết những cuốn sách như thế này rồi. Và nó giúp cho chúng ta có nhiều kiến thức hơn của một đời người khác chẳng hạn, hay là những cái kiến thức của những cái chuyên gia họ nghiên cứu chuyên sâu, giúp cho chúng ta nâng cao cái tư duy của chúng ta nâng cao cái tư duy, cái nhận thức của chúng ta về rất nhiều thứ khác nhau nữa. Cho nên chẳng việc gì mình không mua sách về đọc. Cái việc mà mua sách có bản quyền về đọc là mình giúp cho những người viết sách này họ muốn chia sẻ kiến thức nhiều hơn, bởi vì họ có được cái nguồn mưu sinh để họ có động lực để họ làm ra sách cho chúng ta. Thời gian vừa qua mình cũng đọc một cuốn sách về hệ miễn dịch. Cuốn sách hệ miễn dịch du hành thăm hệ thống bí ẩn giữ cho ta sống sót. Đây là một cuốn sách rất là hay để chúng ta hiểu biết nhiều hơn về hệ miễn dịch chúng ta. Nó chỉ đứng sau bộ não về mức độ phức tạp. Mình đọc cuốn sách này xong thì mình cảm thấy nó rất là thú vị, hiểu biết rất là nhiều về hệ miễn dịch của con người. Mình cũng cuốn sách này thì giá đắt hơn, 399.000. Mình sẽ để những cái link mua sách ở trong cái mô tả video để mọi người, ai mà thực sự có nhu cầu đọc sách thì chúng ta có thể click vào đấy để mua sách. Chúng ta bắt đầu video ngày hôm nay nhé. Vấn đề đầu tiên là chúng ta nên uống sữa bò hay là ăn sữa đậu, sữa hạt. Ở trên mạng thì mình thấy rất là nhiều chia sẻ về cái việc là uống sữa đậu, sữa hạt tốt hơn. Vậy thực hư cái chuyện này như thế nào? Sữa bò hay là sữa hạt là một cái chủ đề mà gây nhiều tranh cãi. Nếu mà tìm kiếm trên internet về lợi ích của sữa bò thì cũng không thiếu những cái nội dung ủng hộ quan điểm này. Tuy nhiên, nếu mà mình tìm kiếm những cái quan điểm ngược lại về việc không ủng hộ uống sữa bò, hay là ngay cả trong sách thì lại nói là sữa bò chỉ dành cho con bê chứ không phải dành cho con người. Vậy thì mình biết tin ai bây giờ? Nếu mà bạn đi tìm kiếm những cái bằng chứng để phản đối cái việc uống sữa bò thì mình sẽ tìm thấy vô số bằng chứng nói về điều này. Chẳng hạn như là lời đồn uống sữa bò nhiều khiến cho trẻ em bị dậy thì sớm nè. Vậy thì tại sao người Mông Cổ chỉ toàn ăn thịt và uống sữa mà vẫn khỏe mạnh? Rồi nếu mà mình thử đi tìm kiếm cái bằng chứng phản đối cái việc uống sữa hạt hay là sữa đậu thì mình cũng sẽ tìm không ít bằng chứng nói rằng là sữa hạt hay sữa đậu cũng không tốt. Chẳng hạn như đậu nành thì có chứa lectin, một chất gây độc và có thể phá vỡ tế bào niêm mạc của đường ruột nè. Nhưng nếu tìm kiếm, bạn cũng sẽ tìm thấy trên thế giới có rất là nhiều người ăn thuần chay, uống nhiều sữa đậu, sữa hạt mà vẫn rất là khỏe mạnh và sống thọ. Những bằng chứng nói là cái gì tốt, cái gì xấu có thể là không sai, nhưng mà nó chỉ là một phần của sự thật mà thôi. Như vậy thì việc chọn sữa bò hay là sữa hạt, sữa đậu hay là mình kết hợp cả hai lại thì cũng không phải là vấn đề thực sự. Vấn đề thực sự ở đây là sữa bò bạn uống được lấy từ bò nuôi trong điều kiện như thế nào nè. Rồi thì sữa được chế biến ra sao, thanh trùng hay tiệt trùng, có chứa chất bảo quản hay không, bạn có enzyme tiêu hóa sữa hay không, hay là mỗi khi uống sữa là bị tiêu chảy, rồi uống bao nhiêu là vừa đủ với cái nhu cầu cơ thể của bạn.
bạn đang trong giai đoạn cần nhiều protein hơn thì sữa bò có lẽ là sự ưu tiên hơn sữa hạt, sữa đậu vì nó giàu protein. Tương tự cho sữa hạt, sữa đậu cũng vậy. Chẳng có gì xấu khi mà mình uống sữa hạt, sữa đậu được chế biến đúng cách từ cái nguồn nguyên liệu không biến đổi gen, được trồng sạch, không hóa chất. Sữa đậu, sữa hạt cũng có thể là cái nguồn bổ sung dinh dưỡng cực kỳ tuyệt vời cho bạn. Thêm một vấn đề dễ gây tranh cãi nữa, đó là chúng ta nên ăn dầu thực vật hay là ăn mỡ động vật. Bởi vì cái việc mà chiên xào nấu là hàng ngày, ngày nào cũng xuất hiện hết. Vậy thì cái nào tốt hơn? Mình nhớ là khi mình còn bé thì lúc nói tới chất béo là cái thứ duy nhất mà mình nghĩ ra được là mỡ lợn. Mẹ mình thì nấu nhiều thứ với mỡ lợn, rau xào với mỡ lợn nè, bánh sắn hấp với nhân là thịt xào mỡ lợn nè, vân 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 vân. Mỡ lợn với mình là những cái ký ức đẹp về những cái lần ăn ngon. Đến một cái giai đoạn thì mình thấy trên internet rần những cái thông tin nói về mỡ động vật không tốt cho tim mạch nè, rồi thì nên ăn dầu thực vật, rồi vậy thì thực hư nó sẽ như thế nào. Trong cuốn sách là Ăn gì cho không độc hại của bạn Pha Lê thì đã dùng ra cả một chương nhỏ để nói về dầu ăn và mỡ động vật. Đây cũng là một trong những chương sách mà mình rất là tâm đắc. Cũng như khi nói đến nhiều loại thực phẩm khác thì dầu ăn hay mỡ cũng thực sự phức tạp, vì bạn phải xem xét đến vô vàn các cái nhân tố khác nhau, ví dụ như là nguồn nguyên liệu nè, quy trình sản xuất nè, điểm sôi và điểm biến chất của từng loại dầu nè, cách dùng dầu mỡ để chế biến thành món ăn nè. Thông thường thì khi mà nói đến dầu thực vật mình thường sẽ có xu hướng nghĩ rằng là dầu ép thủ công sẽ tốt hơn dầu tinh luyện, nhưng thực ra thì chưa chắc. Dầu làm thủ công thường dễ hỏng hơn này, khó bảo quản hơn này, và có điểm sôi thấp hơn dầu tinh luyện, dù là với cùng một nguyên liệu đầu vào. Nếu bạn làm salad thì dầu thủ công có thể là lựa chọn tốt hơn, nhưng mà nếu mà bạn chế biến những cái món ăn chiên rán ở cái nhiệt độ cao thì dùng dầu tinh luyện có thể là sẽ là một cái lựa chọn khôn ngoan hơn. Ngoài ra thì dầu được làm như thế nào trong nhà máy thì nó cũng vô cùng quan trọng. Nhà sản xuất dầu dùng những cái chất hóa học nào nè, nhà sản xuất có cân nhắc đến những cái yếu tố sức khỏe của người tiêu dùng hay không, hay là họ lại ưu tiên những cái yếu tố khác hơn, chẳng hạn như là giá cả nè. Rồi mỡ động vật cũng vậy, khi mà chiết xuất mỡ bạn có làm đúng quy trình hay không nè, bạn có lỡ để quá lửa hay là làm cháy mỡ hay không. Nếu mỡ được chiết xuất đúng cách thì dùng mỡ để nấu ăn cũng là một lựa chọn tốt, vì mỡ động vật có điểm sôi cao hơn nè. Tuy nhiên thì mình cũng nên lưu ý đối với một số người mắc những cái bệnh tim mạch với cái lượng cholesterol xấu đang cao thì bác sĩ có thể khuyên không nên ăn mỡ. Và vì mình không phải là chuyên gia về y tế nên bạn nên nghe theo lời khuyên của bác sĩ. Nói tóm lại thì dầu thực vật hay là mỡ động vật cũng phải đòi hỏi bạn dày công tìm hiểu. Bạn có thể bắt đầu bằng việc tìm đọc sách và chăm đọc các cái thành phần, và cũng như là nghiên cứu cách mà loại dầu ăn bạn thường dùng được sản xuất như thế nào này. Vấn đề tiếp theo mà mình nghĩ sẽ có nhiều người quan tâm đó là chúng ta ăn thịt nhiều hơn là ăn thực vật nhiều hơn. Trong quyển sách Ăn gì cho không độc hại của Pha Lê thì ăn cái gì nó không quan trọng bằng cái nguồn gốc và cách chế biến thực phẩm. Dù bạn có ăn một cái chế độ ăn healthy điển hình với chủ yếu là thực vật thì điều đó cũng không có nghĩa là bạn sẽ đảm bảo sức khỏe. Nếu mà thực vật của bạn được trồng trọt độc canh và được nuôi dưỡng bằng phân hóa học với chất kích thích tăng trưởng này, thuốc trừ sâu này, thuốc bảo vệ thực vật thì nó cũng giống như chẳng khác nào mỗi ngày chúng ta tiêm thêm chất độc vào người đều đặn. Tương tự cái việc ăn thịt cũng vậy. Quan trọng hơn thảy là cái thịt nó được nuôi như thế nào. Nếu mà mình ăn thịt từ con vật được nuôi công nghiệp trong những cái chuồng trại chật hẹp và thường xuyên bị tiêm kháng sinh này, thì cũng không có khá hơn cái việc mà mình ăn rau củ đầy thuốc bảo vệ thực vật. Trên thế giới thì cũng không hiếm những cái bộ tộc, chẳng hạn như người Mông Cổ hầu như là họ chỉ ăn thịt và uống sữa, nhưng mà rất là khỏe mạnh, bởi vì họ có cái tập tính là sống di cư, di chuyển liên tục nè, và họ ăn sữa và uống sữa thì được nuôi trên những cái cánh đồng mà cỏ sạch nè. Cho nên đó là lý do mà mình nghĩ đó là lý do lớn nhất mà người Mông Cổ họ vẫn sống rất là khỏe mạnh. Theo Pha Lê thì cách chế biến thực phẩm cũng vô cùng quan trọng. Pha Lê có lấy một cái ví dụ về cái việc mà người da trắng lúc mà tìm ra châu Mỹ đã gặp vấn đề với bắp. Trước khi Columbus tìm thấy bắp thì cả thế giới không có bắp. Người thổ dân ở châu Mỹ cũng không gặp vấn đề gì với việc ăn bắp và lấy dinh dưỡng từ bắp. Nhưng mà khi mà người da trắng ăn nhiều bắp thì mắc những cái bệnh liên quan tới rối loạn chuyển hóa vitamin PP. Để lấy được dinh dưỡng từ bắp thì người thổ dân ngâm rồi nấu bắp với nước vôi hay là nước tro. Tương tự như bắp thì rất nhiều loại ngũ cốc khác cũng cần cách chế biến đúng để con người có thể lấy được dinh dưỡng mà không bị bệnh. Theo bạn Pha Lê thì dù bạn là team ăn chay hay là team ăn tạp thì nếu mình muốn sống khỏe mạnh
thì trước tiên là mình nên quan tâm đến cái nguồn gốc của cái thực phẩm chúng ta ăn, và quan tâm nhiều hơn đến cái cách chế biến đúng cách. Còn theo Stephen Lee, trong 100 triệu năm thực phẩm thì bạn nên ăn ít thịt và những cái sản phẩm từ sữa khi còn trẻ. Nên ăn những cái thức ăn truyền thống và ăn những gì mà tổ tiên chúng ta ăn. Ăn những cái thực phẩm được nuôi trồng bền vững và thường xuyên vận động này, tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Mình nghĩ là khi nói đến thực phẩm dinh dưỡng, ta cần hiểu rằng là ta đang nói đến một chủ đề vô cùng phức tạp. Xoay canh dinh dưỡng và thực phẩm của chúng ta ăn thì có ti tỷ những cái biến số khác nhau. Chẳng hạn như là cái nguồn gốc thực phẩm của chúng ta nè, cái cách chế biến thực phẩm như thế nào nè, cái liều lượng ăn như thế nào nè, cái độ tuổi như thế nào nè, giới tính như thế nào nè, cơ địa như thế nào nè, bộ gen như thế nào nè, và còn tiền sử bệnh của mỗi người hoàn toàn khác nhau nữa, vân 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 vân. Và bạn ăn chay hay là ăn mặn thì đều được, và đều có thể sống khỏe mạnh nếu bạn am hiểu về việc cơ thể mình cần gì nè, dị ứng với cái gì nè, đồng thời hiểu rằng là có những cái thứ khác cũng quan trọng không kém, chẳng hạn như là ăn từ cây nào nè, con gì được nuôi dưỡng ra sao nè, cách chế biến thực phẩm như thế nào thì giúp lấy được nhiều dinh dưỡng nè và loại bỏ độc tố nè. Ngoài ra thì cái việc mà vận động và giữ tinh thần tốt, vui vẻ, nó cũng giữ một cái vai trò vô cùng quan trọng trong việc giúp cơ thể mình trao đổi chất tốt hơn nè, và giúp cơ thể mình khỏe mạnh hơn nè. Ngoài ra thì có một người bạn của mình chia sẻ một câu chuyện là chị đó chia sẻ là chị ăn chay một thời gian rất là dài, mười mấy 20 năm, nhưng mà vẫn bị ung thư như thường nè. Thì có thể là do cái nguồn gốc thực phẩm của mình ăn vào mình không có biết. Cái phần cuối cùng của video ngày hôm nay là những cái đúc kết của mình sau một cái quãng thời gian đọc sách, sau một cái quãng thời gian xem những cái phim tài liệu về sức khỏe, về thức ăn, về ăn uống lành mạnh trên Netflix, và một số cái tài liệu mình đã xem và nghiên cứu trên Internet. Thì cho tới thời điểm hiện tại mình sẽ có những cái đúc kết sau cho mọi người. Ăn gì không quá quan trọng, quan trọng nhất là cái sự đa dạng. Chúng ta ăn uống càng đa dạng càng tốt. Trong bộ phim tài liệu Netflix mà mình xem về ăn uống thì mình sẽ để cái link tập phim tài liệu Netflix đó trên màn hình cho mọi người xem. Đó là cái việc mà chúng ta ăn uống đa dạng, tối thiểu là từ 20 tới 30 loại thực phẩm. Cái sự đa dạng nó quan trọng như vậy. Bởi vì cơ thể chúng ta thì chúng ta thường hay có xu hướng thích ăn gì thì ăn theo cái đó, mà ăn một thứ nhiều quá, hoặc là chúng ta đang bệnh gì thì chúng ta có xu hướng là ăn để chữa cái bệnh đó nhiều quá, mà chúng ta quên mất các cái bộ phận khác. Chẳng hạn như trên cơ thể chúng ta còn có tai, có mắt, có tóc, có các cái giác quan, có một hệ thống hệ miễn dịch bên trong, rồi có lông tay, lông chân, có rất là nhiều thứ khác nó cần chất dinh dưỡng. Nó không riêng gì là những thứ mà chúng ta đang quan tâm đâu. Cho nên cái giống như là cái việc làm vườn rừng vậy. Chúng ta ăn uống càng đa dạng, giống như người Nhật. Mình thấy cái người Nhật người ta ăn mỗi thứ có chút xíu thôi, rất là nhiều chén nhỏ, mỗi thứ một chút rau thôi. Thì mình cứ đếm thực phẩm hàng ngày thôi. Mình cố gắng ăn đa dạng nhất có thể, 20 tới 30 loại. Đương nhiên là lúc đầu nó sẽ khó có thể đủ được số lượng. Mình cũng có xu hướng là hay đếm hàng ngày, chẳng hạn như là hôm nay mình ăn một cái lá, một hai cái lá này nè, rồi một hai cái lá lạc tin nè, rồi một hai quả dâu, ăn thêm một vài miếng đu đủ nhỏ, rồi ăn thêm một vài cái rau bình bát, trái bình bát là cũng đã được 4-5 loại rồi. Thì cái cách mình đếm như vậy. Cái thứ hai là cái nguồn gốc của thực phẩm. Cái nguồn gốc của thực phẩm nó rất là quan trọng luôn. Bởi vì mình có ăn đa dạng cỡ nào chăng nữa, nhưng mà cái nguồn gốc thực phẩm mà nó phân thuốc rồi nó hóa chất nhiều quá thì nó không tốt. Cho nên là lời khuyên là giảm bớt cực kỳ nhiều những cái thực phẩm chế biến sẵn mà có trong quầy hàng siêu thị. Những cái thực phẩm chế biến sẵn thì có rất là nhiều chất bảo quản, chất tạo màu tổng hợp, những cái chất điều vị 621, 627, 631. Đó là những cái chất mà nó ảnh hưởng tới cơ thể mình rất là nhiều. Chúng ta không thể nào cảm nhận ngày 1, ngày 2 được, nhưng mà 5 năm, 10 năm, 20 năm chúng ta sẽ thấy có sự khác biệt. Cái thứ ba là cái cách chế biến. Và cái cách chế biến như thế nào thì mình khuyên mọi người nên đọc sách. Bởi vì nếu mà mình đưa ra quá nhiều dữ kiện thì mọi người sẽ có xu hướng không mua sách đọc nữa. Cho nên mình khuyến khích mọi người nên đọc sách để mình có thêm cái nguồn kiến thức đa dạng hơn. Bởi vì mình không thể nào nói hết trong một cái video ngắn như vậy. Cái việc chế biến thực phẩm, chúng ta nên quan sát tổ tiên chúng ta ăn cái gì. Điều này thì tương đối nó nghe thì nó có vẻ hơi mơ hồ, mình đâu biết tổ tiên mình sẽ ăn cái gì, đã ăn cái gì trước đó đâu. Nếu mà xa quá thì tổ tiên sẽ bắt hái lượm chúng ta, thì chúng ta đi lang thang trên những cái thảo nguyên rồi di cư từ nơi này qua nơi khác, săn bắt hái lượm những cái thức ăn chúng ta nhìn thấy trên đường, trên con đường chúng ta đi thì nó khó, đúng không?
Thì tổ tiên gần nhất của chúng ta là người Việt Nam, thì mình nghĩ cái bộ gen của người Việt Nam cũng đã quen với việc ăn nước mắm nè, các cái loại mắm trong cái cuộc sống hàng ngày chúng ta rất là nhiều. Và cái bộ gen của chúng ta mình nghĩ nó đã tiến hóa theo cái việc đó rồi. Và người Việt mình thấy các cụ ngày xưa của mình thì ăn cơm rất là nhiều mà cũng chẳng gặp vấn đề gì hết. Và sức khỏe cũng tốt nữa, năng lượng cũng nhiều. Cho nên mình nghĩ, nhưng mà các cụ ngày xưa thì ăn cơm với cái gạo nó không có trà sát như bây giờ. Cái gạo bây giờ nó đánh bóng loáng hết, mất hết cái lớp cám ở bên ngoài rồi. Cho nên những cái gạo mà trà theo kiểu gọi là trà sát theo kiểu gạo sát dối á, là sát mà còn cái lớp cám ngoài nó sẽ tốt hơn. Cái điều thứ ba mà mình muốn chia sẻ trong cái video ngày hôm nay đó là chúng ta nên vận động liên tục. Bởi mình nói là những người ở nông thôn họ hạnh phúc hơn. Họ làm nông dân ngày nào cũng phải bị vô thế vận động. Không làm cái này thì làm cái kia, làm cả ngày này. Đôi khi những cái việc nó không toàn là những việc không tên không à. Hiện tại cái công việc làm vườn của mình cũng vậy. Nhiều khi cũng chẳng thể nào mà cầm máy quay đi quay cả ngày như vậy được. Chỉ có quay những cái lúc nào mà mình muốn làm time lapse thì mình mới để quay vậy thôi. Chứ còn những cái việc không tên như vậy nó nhiều quá nên nhiều khi cũng chẳng quay được. Cho nên là cái việc vận động liên tục nó rất là quan trọng. Ngày nay thì cái việc mà mình ngồi máy tính liên tục nó ảnh hưởng rất là nhiều đến sức khỏe. Cho nên những bạn mà đang mưu sinh bởi những cái nghề như mình ngày xưa là mình làm ngồi suốt ngày trên máy tính, nhiều khi mình đam mê của mình cuốn theo thì mình nên có một cái đồng hồ hoặc là để cái điện thoại mà ở những cái chế độ. Mình để khoảng 30 phút thì mình sẽ đứng lên vận động khoảng 5-10 phút. Nó sẽ giúp cho máu lưu thông tốt hơn và mình sẽ giảm bớt những cái bệnh liên quan tới cái việc ngồi nhiều quá. Người Việt mình sợ đen cho nên ít khi ra nắng mà chúng ta bịt kín mít hết, nhất là con gái sợ không có đẹp. Nhưng mà cái việc mà mình phơi nắng hoặc là mình để nắng tiếp xúc với ánh nắng mặt trời buổi sáng nó rất là tốt cho sức khỏe. Ngoài cái việc sản sinh ra vitamin D ấy, thì nó sẽ giúp cho cái việc cơ thể chúng ta trong não nó sẽ tiết ra serotonin. Khi mà não sản sinh ra serotonin ấy, thì sẽ giúp cho chúng ta sẽ không có bị mắc những cái bệnh như người châu Âu là bệnh trầm cảm theo mùa. Nếu chúng ta cứ thử tưởng tượng chúng ta suốt ngày chúng ta ngồi một thời gian dài 2-3 ngày, 4-5 ngày chúng ta ngồi chúng ta coi phim liên tục trong nhà, chúng ta sẽ cảm thấy mệt mỏi, chúng ta sẽ cảm thấy cơ thể mình rệu rã và có thể là sẽ có một chút nào đấy buồn bã hay sao đó. Thì cái bệnh trầm cảm theo mùa này ở những người châu Âu thì rõ hơn, bởi vì họ có những cái mùa lạnh, họ có những mùa không có ánh nắng mặt trời, và thậm chí có những nơi có những cái thung lũng ở Bắc Âu mình đã xem một video nào đấy nói về cái việc là người ta không có ánh nắng mặt trời đến việc là người ta phải ở trên cái đỉnh núi người ta phải làm cái kính thật là bự. Sau đó ánh nắng mặt trời khi mà chiếu vô cái kính đó thì sẽ phản chiếu xuống dưới thung lũng đó, mà người ta sống ở trong cái thung lũng đó thì người ta mới có nắng để người ta phơi. Thêm một cái chia sẻ nữa là người Việt mình, con cái mà ở thành thị ấy, bố mẹ thường cản con mình khi mà tiếp xúc với những loại động vật như chó mèo nè, rồi tiếp xúc với thiên nhiên là sợ bẩn, sợ dơ, rồi sợ vi khuẩn. Nhiều khi chúng ta sợ quá thì cơ thể ta cũng chẳng học được cái gì hết. Bản thân cuốn sách hệ miễn dịch mình học, mình đọc thì kiến thức, rồi một số cuốn sách khác nữa. Và trong cuốn sách của cái bạn Stephen Lee này thì có nói rất là rõ là có một cái nghiên cứu khoa học về những cái trẻ em mà ở vùng nông thôn khi mà tiếp cận với nhiều loại vi khuẩn khác nhau, rồi tiếp cận với lại rất là nhiều, đại khái là tiếp cận với thiên nhiên ấy, và tiếp cận với những cái loại động vật ấy. Khi mà tiếp cận với thiên nhiên, tiếp cận với động vật nhiều hơn thì hệ miễn dịch trong cơ thể được học những cái loại vi khuẩn đó, và nó sẽ có thể chống được những loại vi khuẩn đó. Cho nên những bạn trẻ mà ở nông thôn thì có xu hướng là những bạn đó sẽ không có bị dị ứng, bị chàm, rồi đại khái là những cái bệnh liên quan tới da này, những cái bệnh liên quan tới cận thị. Mà cái việc sống theo cái xu hướng tự nhiên như vậy thì cơ thể nó khỏe mạnh hơn nhiều. Đó là những cái chia sẻ của mình trong cái video ngày hôm nay. Mình hy vọng là những cái kiến thức của mình trong ngày hôm nay nó sẽ hữu ích cho cuộc sống của bạn. Thời gian sắp tới nếu mà mình đọc thêm sách rồi mình có thêm kiến thức, mình cũng sẽ chia sẻ thêm. Mình biết ở ngoài kia thì có rất là nhiều bạn rất là giỏi nhưng mà họ không có chia sẻ những cái thông tin liên quan đến sức khỏe. Họ sẽ có những cái người đọc sách nhiều hơn mình về liên quan đến cái chủ đề thực phẩm này, thì cũng sẽ có những cái kiến thức chuyên sâu hơn mình. Thì mình hy vọng là mình sẽ có những cái bình luận mà có kiến thức chuyên sâu hơn về thực phẩm, tổng quát hơn và nhìn nó rộng hơn. Thì nó không thiên gì về một cái loại thực phẩm của nó, bởi vì mình thấy là thực phẩm thì cái gì nó chúng ta nhìn mặt tốt thì nó ra tốt, mà chúng ta nhìn mặt xấu nó ra xấu. Cái gì nó cũng có tốt xấu hết. Nhiều khi mình bám chấp vào cái này quá thì lại bị hụt cái kia, cho nên là cái góc nhìn của mình nó bị hạn hẹp lại. Nó giống kiểu thầy bói xem voi ấy. Mình chỉ rờ được một thứ nên mình đã đánh giá một cái gì đó rộng hơn thì nó sai mất. Cho nên là đó là những cái thứ mà mình muốn chia sẻ trong video ngày hôm nay.
Chào tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong những video kế tiếp. Bye.